gặp nàng. Xin mời toàn thể hội hôn cùng hướng ánh nhìn của mình ra cổng chính để đón chào đôi tân lang tân gia nhân đẹp nhất của chúng ta, đó là chú rể Văn Phú sánh duyên cùng cô dâu Ngọc Huệ. Vâng ạ, xin mời đôi tân lang tân gia nhân cùng dắt tay nhau lên sân khấu tình yêu để ra mắt toàn thể quý vị. Một tràng vỗ tay thật lớn là toàn thể quý vị ơi. mình dù mắt đánh nhân kìm ở đây pen mà bị nằm sát xuân phát cả mấy em ai naไปsangจิตจันโกở đây pen mà bị nằm sát xuân hòm mà mấy em traiไปจิตจันกันคนสามบานจะได้มวนจ้องเด็ดคนเจ็ดบานจะได้มวนจ้องเดือยเป็นเคยหนังเงื่อนนิ่งก็เจ้าสังเมย์มันนี่ก็บามาหอดมือดีเว้นจันมือสันเว้นแจ๊กมือแดดแจ๊กงามปีเชื่อเหมือนคืนสองขายทุกเงินผู้จ่าตาหน้าเหาแทบtổ chứcต่างหลงเหาผมเมียสองด่านหน่อยได้กูบูสู้ลุยเป็นผัวแก่เมียถึงแต่งแห่งทุกของมันนี่ก็นี่ก็หอดเจอสอบจันจังไหลเห็นไอ้ผู้เอ็มจ่าไอ้ตาเอ็มไม้ผมเมียสองด่านก่อขึ้นมาเสริมเขาไว้เอาหน้าไก่ตาพ่อแม่พี่น้องเต้นเม็ดจุกคนก่อไหลแซ่บตัดเจ้าพ่อแม่พี่น้องเต้นเม็ดจุกคนผู้เหล่าปั้นเข่าลับต้องฝงเข้าขอไหลเจ้าพ่อแม่พี่น้องเอาคันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยVâng, thưa toàn thể quý vị, trên sân khấu lúc này những cái vật quan trọng nhất, chủ chốt nhất của chúng ta cũng có mặt đông đủ cùng cô dâu chú rể. Thay lời muốn nói cho hai bên gia đình cùng cô dâu chú rể, ban tổ chức xin trân trọng kính mời hai bên gia đình cùng cô dâu chú rể cúi chào toàn thể hội hôn đi ạ. Kính thưa toàn thể quý vị, từ ngàn xưa cho đến bây giờ và mãi tận ngàn sau, và phải nói rằng tình yêu của đứa bạn trẻ đẹp như ánh trăng tròn, rộng hơn dòng sông Bến Hải, thắm dài đến dài Trường Sơn. Vâng, kính thưa toàn thể quý vị, cái khát khao lớn nhất trong cuộc đời của mỗi con người là lấy được người mình yêu về làm vợ, làm chồng. Thì hôm nay thiếp đã có chàng, có anh, có chị, có cả họ hàng đôi bên, hai tay bưng lấy cây trầu, trước là 10 cha mẹ, sau là 10 bạn bầu cô bác gần xa. Đẹp lòng nàng thỏa ý ta, bao công say đắp thắm hoa chờ ngày, khăn hồng với cánh chim bay, tương lai tung cánh giữa bầu trời xanh. Em còn son, anh cũng còn son, hai ta ước nguyện về làm con một nhà. Anh về thưa với mẹ cha đồng ý cho ta lấy mình. Em về thưa với gia đình đồng ý cho mình lấy ta. Giờ đây ta đã có nhau, chầu long cau phường thắm màu thủy chung. Và ngày hôm nay là ngày lành tháng tốt, được sự nhất trí của hai bên gia đình cũng như sự công nhận của chính quyền địa phương cho phép, hai bên gia đình long trọng tổ chức lễ thành hôn trăm năm hạnh phúc cho đôi bạn trẻ chúng ta trong buổi trưa ngày hôm nay. Với sự diện của toàn thể quý vị có mặt tại hôn trường cưới của nhà trai ngày hôm nay, cho phép ban tổ chức chúng tôi tuyên bố một câu rằng lễ thành hôn trăm năm hạnh phúc của đôi bạn trẻ chú rể Văn Phú sánh duyên cùng cô dâu Ngọc Huệ chính thức được bắt đầu.